Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi nghe tin Lục Thiên Vương đang trong cơn nguy kịch, Tần Mục lập tức cùng kiếm đường chủ rời khỏi Sĩ Tử Cư. Không lâu sau, ập vào mắt hai người là thân xác tàn tạ của Lục Thiên Vương. Phải nói là thảm thương vô cùng, linh thai hóa đá, thân kiêu đứt đoạn, hồn phách nát bươm. Dù Tần Mục có dùng Long Tiên hay thi triển tạo hóa Thiên Ma Công múa tay như ảo thuật thì cũng bó tay trước mệnh trời. Trong những giây phút cuối cùng, Lục Thiên Vương không cầu xin được sống, chỉ thều thào tiếc nuối vì không thể nhìn thấy ngày Tần Mục trở thành thánh sư thực thụ. Ông mơ hồ nhắc về tiếng đốn củi của tiểu phu, về ước nguyện được trở lại dưới tán cây cổ thụ ở quê nhà. Rồi ngọn lửa bùng lên từ trong hồn phách, thiêu rụi thân xác tàn tạ ấy thành tro bụi ngay trên tay Tần Mục. Khoảnh khắc nắm tro tàn trôi qua kệ tay, Tần Mục không rơi một giọt lệ nào. Sự bi thương trong đáy mắt hắn nhanh chóng được thay thế bằng sát cơn lạnh lẽo đến thấu xương. Sau khi biết hung thủ chính là Thái sư Tôn An Đà, đồng thời cũng là quan nhất phẩm triều đình, Tần Mục ra lệnh cho kiếm đường điều tra tất tần tật về đối thủ. Suy nghĩ một lát, Tần Mục lại dặn thêm, ở kinh thành diệt cả nhà hắn thì ồn ào quá, lôi ra ngoài thành mà xử. Sau 2 ngày rồi mày kinh sử để tìm cách phá giải linh bảo bất động thiên công của Tôn An Đà, Tần Mục chính thức lên đồ. Hắn dùng tạo hóa công bẻ xương đổi dạng, biến thành một thanh niên dị tộc vạm vỡ, tự xưng là ban công thú đến từ Lâu Lan Hoàng Kim Cung. Sau đó, vác theo Thiên Trảm Bảo Tháp, thánh vật chân giáo thất lạc trăm năm của Nan Đà tự đến đặt ngay trước cổng chùa. Phải biết rằng, Nan Đà Biệt Cung bề ngoài là thánh địa thiền đạo tu hành, nhưng thực chất là một ổ nhọt được bọc trong lớp vỏ vàng son. Các tăng nhân ở đây chìm đắm trong tửu sắc, tư thông với nữ quyến vương công, còn trụ trì Tôn An Đà thì mở một mắt nhắm một mắt vì bận bịu công vụ triều đình. Lúc này đây, đứng trước cổng chùa, dưới sự điều khiển của Tần Mục, bảo tháp xoay tròn, ngàn cột đá khắc kinh văn tỏa ra Phật quang rực rỡ, tiếng tụng kinh vang vọng khắp phố phường, thu hút mọi ánh nhìn của người dân kinh thành. Giữa chốn đông người, hắn dõng dạc tuyên bố: bảo vật này chỉ tặng kẻ hữu duyên, nếu ai cùng cảnh giới mà thắng được tại hạ, tháp này xin dâng tặng 2 tay, còn nếu không, xin mời bỏ tiền ra mua. Hành động này rõ ràng là vả mặt công khai vào uy danh của Nan Đà tự, không chịu nổi sự khiêu khích, các cao thủ của Nan Đà tự lần lượt bước ra nghênh chiến, nhưng tất cả đều nhận lấy kết cục bi thảm trước sức mạnh áp đảo của Tần Mục. Đầu tiên là thiền sư Viên Kính tự tin thi triển lưu ly giới, tạo ra một lớp màn chắn ánh sáng rực rỡ bảo vệ toàn thân, hòng phô trương thanh thế. Thế nhưng, Tần Mục chỉ tung ra một chưởng đơn giản, sức mạnh kinh hoàng đã đánh tan lớp phòng ngự, khiến cả người đối thủ cùng hào quang vỡ vụn, bị chôn vùi trong hố sâu ngay tức khắc. Tiếp đến là Viên Thiện Thiền sư lao lên, còn chưa kịp niệm chú thi triển thần thông thì đã bị Tần Mục dùng thủ đoạn quỷ dị bóp nát hồn phách, thân xác ngã gục xuống đất, trái tim vẫn còn đập trong lồng ngực nhưng linh hồn đã tiêu tan. Thấy vậy, một tăng nhân định dùng cây tích trượng nặng ngàn cân giáng xuống đầu Tần Mục, nào ngờ bị hắn tay không đoạt lấy binh khí, xoay ngược mũi trượng, đâm xuyên lồng ngực, ghim chặt thân xác xuống mặt đất lạnh lẽo. Chứng kiến một màn này, trùng cuối đợt 1 là Viên Nguyệt, kẻ mạnh nhất trong đám đệ tử Nan Đà tự phô diễn hơn 400 loại ấn pháp, hào quang Phật môn chói lòa cả một góc trời. Đáp lại, Tần Mục hóa thân thành hình dạng thần ma đầu bò chân rồng uy lực cái thế. Con mắt thứ 3 giữa trán bất ngờ mở ra, bắn một tia hỏa quang sắc lẹm cắt ngang cổ đối phương, thủ cấp Viên Nguyệt bay vút ra ngoài, rơi trúng chỗ ngồi của đám đông khán giả, khiến tất cả kinh hãi. Trong nháy mắt, cảnh tượng hỗn loạn tột độ. Trong đám đông quan khách, có một bình luận viên lão làng đang chăm chú quan sát. Người này không ai khác ngoài Vệ Quốc Công, đôi mắt lão nheo lại đầy nghi hoặc. Lão nhận ra công pháp của gã thanh niên kia tuy mang dáng dấp của Lâu Lan Hoàng Kim Cung nhưng lại không sặc mùi tà khí luyện hồn mà thêm về sức mạnh cơ bắp, cường hóa thân thể đến mức cực đại. Thế nhưng, điều may mắn nhất cho Tần Mục không phải là sự nghi hoặc của Vệ Quốc Công mà là sự vắng mặt của quốc sư Duyên Khang. Tại sao vị đệ nhất cường giả, người duy nhất đủ bản lĩnh lật tẩy lớp ngụy trang của Tần Mục lại không có mặt vào thời khắc quan trọng này? Lý do thật sự khiến người ta phải dở khóc dở cười. Hoàng đế vừa ban thưởng cho quốc sư 100 cung nữ tuyệt sắc. Quốc sư vốn lạnh lùng, chỉ biết tu hành, nay bỗng động lòng phàm, chọn ngay một mỹ nữ làm vợ. Đêm tân hôn vừa xong, ông đã cùng phu nhân rời kinh thành du sơn ngoạn thủy, bỏ lại sau lưng mọi sự vụ triều chính. Đúng là người tính không bằng trời tính, sự vắng mặt này chính là thiên thời địa lợi hoàn hảo, giúp Tần Mục thực hiện chót lọt kế hoạch của mình. Quay trở lại hiện trường, đối diện với tình thế chớp mắt khi danh dự của môn phái bị trà đạp, trùng cuối Tôn An Đà buộc phải lộ diện. Tần Mục tiếp tục màn kịch của mình đến giây phút cuối cùng. Hắn ngạo nghễ hết giá bảo tháp bằng 100 lâu thuyền và 200 xe mây. Yêu cầu này chẳng khác nào một lời tuyên chiến, bởi đây là những khí tài quân sự tối mật, giao dịch chúng đồng nghĩa với tội mưu phản, tru di cửu tộc. Biết triều đình không thể đáp ứng, Tần Mục buông lời hẹn 3 ngày sau quay lại, rồi lập tức lặn mất tăm vào màn đêm. Không còn đường lui, Tôn An Đà buộc phải dẫn theo đoàn cao thủ truy đuổi ra ngoài thành để diệt khẩu, hòng đoạt lại bảo vật và che giấu nỗi nhục nhã. Đến đây thì cũng hết tập 70 mục thần ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.